kéo đuôi nhiều phải không ạ? Yeah, her thesis that because of the that's okay. Here's a hyperdivergent because very Gordian angle is very big. Bệnh nhân này là có góc hàm mở. So in the consequence that her open size inclination is not that much protruded. Nhưng mà cái thực ra cái trục trên cửa hầm trên thì nó không phải chìa nhiều đâu. So maybe we can judge her as a high angle bimaxillary protrusion, right? Vậy là một cái cao chúng ta thấy là góc hàm mở và có vô răng hai hàm. And her chin is as her mandible grow over backwards. And she has more profile as a class 2 high angle, but the teeth is not that much protruded. Vì cái hàm dưới thì nó phát triển xuống dưới ra sau cho nên chúng ta thấy cái vẻ mặt đó là một cái hạng 2 và cái tầng mặt dưới nó dài, thì thực sự răng không nhau. It is not a simple case treated. Cái này khó hay dễ? If you extract it, then maybe this tendency to the teeth can be thick and upright. Chúng ta lưu ý là nếu mà nhổ thì coi chừng cái răng cửa trên nó thẳng băng luôn. Okay, and finally, we decided to extract bicuspid and give some retraction as much as possible. Nhưng mà cuối cùng cũng nhổ răng ha và kéo đuôi ra. So any upper after placing the bracket as an initial launch wire, I placed 16 night-tie wire for leveling. Đây là chúng ta sau khi đóng hài thì bỏ vô dây night-tie 16 để làm đều ha. Well, I have showed many the leveling cases later on. So, but in the lower, because of the head severe crowding in the lower, then I try to retract the canine first. Nhưng mà hàm dưới thì phía trước đó, phía trước gì đó cho nên chúng ta kéo đuôi ra năm trước để. So I can put a bracket here, and then I started leveling, but before I leveling, I just with a 17 by 25 TMA wire, I add the segmental retraction spring for canine retraction only. Ở đây là chúng ta có một cái khung phân đoạn TMA 17-25 có vẻ lúc thôi để đi xa ra năm dưới. So I don't want to retract the whole canine fully back, but I just want to retract the canine as much that space for the leveling of this anterior region. Nhưng mình chỉ đi xa năm dưới cho đến khi đủ chỗ để làm đều răng cửa thôi chứ không có chạm tới cái răng số 5 đâu ha. So once the canine moved a little bit, I started to put a bracket on each tooth that can be possibly place the bracket. Và khi mà chúng ta đã thấy đi xa răng rồi thì cái răng cửa nào gắn mắc ai được thì chúng ta sẽ gắn. Yeah, for the upper, I moved to the 17 by 25 night-tie wire. Ở hàm trên bây giờ mình đã lên đó là night-tie 17-25. My goal is that my destination for the upper is always 19 by 25 standing still, but not yet. Thật ra là chúng ta sẽ lên từ từ cho đến khi nhớ lại đến 19-25 hàm trên. Sliding mechanics, 018 bracket and 022 bracket, which one is better? Chúng ta thấy là nếu mà dùng cái cơ chế trượt thì slot 18 For the sliding mechanic, always 022 bracket is better. Hai tốt hơn nhé. Because we can put on a more thicker wire, stainless steel wire. So the train rail is much stronger than 18 slot. Vì khi đó thì chúng ta sẽ sử dụng được những cái dây nó lớn thì nó giống như là cái đường trượt cho mình. I think that if you want to try the sliding mechanics, simple sliding mechanics, maybe you better use 022 bracket slot than 018 bracket slot. Nếu anh chị nào mà muốn xài cái chế trượt thì thầy khuyên là nên xài hàm 2. And since after some canine retraction, and then I put some bracket here and 3 bracket in the front, and then I put the lower and the 16 night-tie wire. Và như vậy sau khi mà di xa răng nanh thì chúng ta gắn được mắc cài trên 3 răng cửa và ở cái răng cửa nhỏ thì chúng ta sẽ chạy cái dây là night-tie 16. And in upper, I keep leveling the wire by placing the 1925 night-tie, or this. I think that this one is 020 stainless steel wire. Chúng ta ở hàm trên đó là chúng ta có thể lên cái dây night-tie 19-25 hoặc chúng ta đổi qua là SS 020.
night wire is very good for leveling. Dây nai là rất là tốt cho cái quá trình làm But đều. night wire is always better for the level adjacent bracket. Nhưng mà tức là nó rất là tốt cho cái việc mà làm đều giữa hai cái răng. But to level the whole arch, the stainless steel wire is much better. Nhưng mà để làm đều toàn bộ con răng thì EDF tốt hơn. But if you want to place the stainless, thicker stainless wire, then you have to align between each adjacent tooth should be a level. Nhưng mà trước khi mà lên với EDF là chúng ta phải tốt nhất là sử dụng dây nai để làm đều hai cái răng lân cận với nhau trước cho nó tương đối rồi mới lên với dây EDF lớn. Even rectangular wires leveled very good for leveling, but it's for adjacent teeth by teeth, but total arch leveling, maybe the stainless steel wire. You must finish with the stainless steel wire. Ngay cả những cái dây nai tay vuông mà lớn rồi thì là nó cũng chỉ là làm đều giữa hai răng là tốt thôi, nhưng mà nguyên cung là nó cũng không bằng dây EDF đâu. And the lower is still going on the 16 nine tie, and it will change to the 18 stainless steel, O2O stainless steel. Ở hàm dưới thì sau khi chúng ta làm nai tay 16 thì chúng ta có thể lên đó là dây EDF 18 hoặc là 20. And still, I think that leveling is going on. Chúng ta vẫn đang tiếp tục làm đều. And finally, up to this one is that the upper is a 1925 stainless steel with some spur. Level one was solid. Chúng ta thấy ở hàm trên đây là EDF 1925 và bắt đầu là có gắn cái cánh tay lên rồi này. And the retraction is started, and at the same time, I put a miniscrew. Và bắt đầu kéo lui lên, nhớ là có đặt vít đây. But in the lower, the leveling is still going on. Hàm dưới vẫn tiếp tục làm đều. This one is that I think is a 18 stainless steel. Hàm dưới ở đây là dây EDF 18. It was leveled, but still, it is not clearly seen. But as you can see here, there is some curve here. Thì chúng ta thấy là vẫn còn có đường cong suy hàm dưới. So the mandible is not leveled totally yet. Có nghĩa là hàm dưới này chưa có được làm phẳng đường cong suy hoàn toàn. So from 18, the stainless steel, I can put a reverse curve of C. Ở trên cái dây EDF thì chúng ta có thể vẽ nó đường cong suy ngược. So I didn't try to any retraction or any sliding like yet on the lower, so I put on a little reverse curve of C on low arch and cinch back and keep going on the leveling procedure on the lower. Cái này hàm dưới là chúng ta chưa có kéo đuôi gì hết trơn, nên chúng ta vẽ cái đường cong suy ngược và sau đó chúng ta đặt vô, chúng ta nhớ là vẽ đuôi để chúng ta tiếp tục cái giai đoạn làm đều hàm dưới. This is the X-ray in the middle of the treatment. Đây là chúng ta được kiểm tra ở giữa quá trình điều trị. So I kept retracting. Hàm trên là vẫn đang tiếp tục kéo đuôi nè. As you can see here, the spur is fairly long. Chúng ta thấy cái cánh tay này nó rất dài ha, cánh tay móc. In this case, is while retracting her anterior teeth, I don't like to uprighting. I don't lose the toe in upper. Chúng ta lưu ý là trong cái trường hợp này mình không có muốn là cái răng nó bị cụp vô quá răng cửa trên, cho nên là cái cánh tay rất là dài. And here that now I put here in the lower, I put 1925 stainless steel in place. Và hình này là SS 1925 nằm dưới rồi đó. And because of the high value of the anchorage in the lower, the anchorage value is high, so I didn't put any miniscrew on the lower, and I just hooked the elastic from posterior to the anteriors, the lower. Và ở dưới thì mình biết cái chị đeo chạm của cái đằng sau nó rất là lớn, cho nên mình không có cần gắn vít gì hết, mà chúng ta kéo cái đuôi trên đằng sau luôn. But in the upper, I'd like to retract at the same time, and I'd like to control the toe. So I need a strong anchorage. So I always use miniscrew to retract at the anteriors. Ở hàm trên là vì chúng ta muốn kéo đuôi ra và đồng thời là duy trì được cái độ tọt, cho nên mình phải có cái neo đằng sau rất là lớn để phải gắn thêm vít. But almost the end of the treatment, I took a panoramic X-ray and I found out that something.
chụp phim pano kiểm tra sức khám. Yes, and as space to close, I felt that her inside of the angulation, I mean inclination is a little bit up. I think that the inside upper side is upright a little bit, so I tried to put on the anterior toe. Và mình thấy đó là ở trên cái sọ nghiêng đó là cái răng cửa của bạn nó hơi thẳng quá, cho nên là mình đã vẽ thêm tọt vô trong dây. So this one is demonstrated that I put on a 10 degree, almost 10 degree anterior lingual root toe, labial crown toe in this wire on the left side, and gradually I added more. From here to here, it takes about 3 months, I think. This one gives us at least 30 degrees. Chúng ta thấy chúng ta xuất phát từ cái thành bên trái để chúng ta đã vẽ thêm đó là 10 độ thọt ha, và từ cái thành bên trái qua cái thành bên phải là tốn khoảng 3 tháng, tức là bên phải đang là 30 độ thọt. The first wire that the 1945 take still has a no torque until recent. Đầu tiên đó là nó không có cái độ tọt gì hết trơn. But as retraction going on, the teeth tends to upright, so I put a 10 degree hole on the arch wire. I take out the arch wire and I bend the 10 degree, and then 1 month later, I took again the arch wire and I added 10 degree, and another month later, I took another 10 degree, and finally I up to 30 degree, around 30 degree. Tức là đầu tiên trên cái dây nó không có tọt, nhưng mà vì chúng ta cái ru răng nó làm cái răng nó bị cực, cho nên là mình phải thêm 10 độ tọt, cứ mỗi tháng thêm 10 độ gì đấy. Thì đây là tọt đưa chân răng vô trong. If I put on a 30 degree from the beginning, then it's very difficult to engage. Chúng ta không có nên vẽ 30 độ ngay từ đầu, tại vì rất là khó cho dây vô keo nó thành. Sometimes it's too much. Và nó nặng nữa. So you can see here the change of the bone here in the root area. Chúng ta thấy đây là cái phần xương ở cái phần chân răng lên cửa ở trên. It is demonstrated that there is a lot of lingual root is going inside. Chúng ta thấy là nó đã thay đổi cái độ tọt rồi, cho nên là cái xương rất là khác. So without a miniscrew, maybe this kind of is very difficult movement. Chúng ta thấy nếu mà không có biết thì câu chuyện kiểm soát tọt rất khó. And the almost the extraction space almost closed. Cái khoảng chỗ răng đã gần hết rồi nè.